Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ngay bây giờ hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 30 Quang Âm Chi Ngoại nhé. Ở cuối tập trước, sau khi đồng ý với lời đề nghị của Phó Phong Chủ, Hứa Thanh đã đồng hành cùng Đinh Tuyết nhận nhiều nhiệm vụ với cấp độ khó tăng dần. Đáng chú ý là càng ở những nơi nguy hiểm, Đinh Tuyết lại càng hăng hái tiến lên phía trước để tìm kiếm sự bảo vệ tận tình và lo lắng từ phía Hứa Thanh. Thời gian trôi nhanh, một tháng hộ đạo của Hứa Thanh sắp sửa khép lại. Đúng lúc này, Đinh Tuyết bất ngờ có dấu hiệu kiệt sức và gặp chấn thương sau sơ sẩy trong lúc tu luyện, khiến khí huyết nghịch lưu dẫn đến thổ huyết nhẹ. Hứa Thanh định tạm dừng hành trình để đợi cô hồi phục hoàn toàn rồi mới tiếp tục làm nhiệm vụ chung. Thế nhưng Đinh Tuyết lập tức lo lắng, thầm nhủ nếu dừng lại lúc này thì công sức bấy lâu nay của mình coi như uổng phí. Đối với cô nàng, bái nhập Thất Tông Liên Minh chính là khát vọng lớn nhất đời mình. Chính vì thế, dù đang gặp vấn đề về thể trạng, Đinh Tuyết vẫn quyết tâm hoàn thành 16 nhiệm vụ đã nhận để không phụ lòng mong mỏi của sư huynh cùng trưởng bối trong nhà. Dứt lời, cô nàng liền đứng không vững, lảo đảo sắp ngã xuống đất. Chính tại khoảnh khắc ấy, Hứa Thanh nhanh chóng tiến lại đỡ lấy eo cô nàng, khiến Đinh Tuyết vô cùng mừng rỡ. Nàng hiểu rằng để lay động được trái tim Hứa Thanh, cần phải kiên nhẫn thực hiện từng bước một cách tinh tế chứ không thể nóng vội. Biết rõ phương pháp này không thể lạm dụng liên tục, nàng lập tức điều khí để cơ thể mau chóng ổn định lại chỉ sau 1-2 ngày. Khoảng một tuần sau, khi Đinh Tuyết chuẩn bị tiến hành bước tiếp theo trong kế hoạch của mình thì Triệu Trung Hằng bất ngờ xuất hiện. Không rõ bằng cách nào, hắn đã sở hữu danh sách nhiệm vụ hoàn toàn trùng khớp với cô. Đinh Tuyết ra điều kiện nếu hắn muốn đi cùng thì phải tuyệt đối im lặng và giữ khoảng cách tối thiểu 3 trượng. Triệu Trung Hằng tự nhủ bản thân rằng tu vi cao đến mấy cũng không bằng sự chân thành, đồng thời lấy tấm gương của Thất Gia Gia làm động lực để kiên trì theo đuổi tình cảm của mình. Trên đường đi, Triệu Trung Hằng liên tục quan sát diện mạo của Hứa Thanh để tự bắt chước, chỉnh sửa nét mặt và cử chỉ của mình với hy vọng thu hút sự chú ý của sư tỷ. Sự thay đổi kỳ lạ này quả thật khiến Đinh Tuyết chú ý, nhưng cô chỉ nhìn hắn với ánh mắt ái ngại như nhìn một kẻ lập dị. Để lấy lòng người đẹp, Triệu Trung Hằng chuẩn bị quà cho Đinh Tuyết và không quên gửi tặng Hứa Thanh một phần để tạo thiện cảm. Cùng lúc đó, Hứa Thanh phát hiện ra một lối vào hầm ngầm chứa đầy dị chất nguy hại cùng độc tố đặc trưng của tộc Hải Thi. Nơi này không gian vô cùng chật hẹp, chỉ đủ một người qua. Từ sâu trong hầm phát ra tiếng gọi đầy ai oán của một đứa trẻ mong cha sớm trở về. Âm thanh mang lại cảm giác vô cùng kỳ lạ và bất an. Để đảm bảo an toàn, Hứa Thanh kích hoạt trạng thái huyền diệu rồi cẩn trọng tiến vào bên trong. Khi vào sâu bên trong, hắn tìm thấy một vị tiền bối tộc Hải Thi đã mất đi sinh cơ. Người này có vẻ như vừa trải qua một trận chiến kịch liệt, gắng gượng chạy trốn đến đây rồi lặng lẽ ra đi. Trong tay đối phương vẫn nắm chặt một chiếc bình đồng nhỏ, phát ra tiếng gọi thiết tha của đứa trẻ. Có vẻ như trong những giây phút cuối cùng của cuộc đời, gã tu sĩ Hải Thi tộc này đã liên tục lắng nghe âm thanh trong chiếc bình để tìm sự an ủi. Đáng nói là vừa liếc mắt, Đinh Tuyết đã nhận ra đây chính là bộ âm binh, một bảo vật lưu giữ ký ức âm thanh. Nàng nhận định vị tiền bối này có lẽ thuộc về bộ tộc khác, nhưng sau khi ngã xuống đã bị tộc Hải Thi chuyển hóa bằng bí thuật đặc biệt. Vì chuyển hóa cưỡng ép này chỉ giữ lại được một phần ký ức ngắn ngủi trước khi nằm xuống. Theo thời gian và do ảnh hưởng từ sự hung hãn của tộc Hải Thi, những phần ký ức này sẽ dần biến mất. Rất hiếm ai có thể giữ lại được kỷ vật hay chấp niệm sâu sắc như vậy. Nghe xong, Hứa Thanh khẽ thở dài rồi dẫn cả nhóm rời đi. Nhiệm vụ đồng hành của hắn cũng chính thức khép lại tại đây. Đinh Tuyết trước khi tạm biệt vẫn không quên bày tỏ sự quan tâm chu đáo. Hứa Thanh nhận ra dù cô có đôi chút tính toán nhỏ nhưng thực chất lại là người vô cùng chân thành và hiếu học. Chuyến đi này cũng mang lại cho hắn 3 tấm võ tự truyền tống phù cùng một đạo pháp chỉ có giá trị lớn. Với đạo pháp chỉ này, hắn có quyền chủ động tạm rời khỏi chiến trường tiền tuyến mà không cần quá nhiều thủ tục phê duyệt phức tạp. Hứa Thanh hiểu rõ cơ hội quý báu này hoàn toàn nhờ vào Đinh Tuyết mang lại. Hắn tự nhủ sẽ tìm dịp thích hợp để báo đáp ân tình này. Sau đó, Hứa Thanh tiếp tục tập trung nâng cao thứ hạng của mình. Bên cạnh đó, sau quá trình tích lũy và hấp thu năng lượng, cả Cái Bóng và Du Linh Tử đều đã chạm đến ngưỡng đột phá mới. Lần này, cả hai sẽ sở hữu sức mạnh ngang ngửa với cảnh giới huyền diệu. Hứa Thanh cân nhắc kỹ lưỡng và quyết định ưu tiên cho sự tiến cấp của chúng. Nghĩ đến đây, hắn tạm gác lại việc cạnh tranh thứ hạng, sử dụng pháp chỉ để rời khỏi chiến trường tiền tuyến và dịch chuyển tới một vùng biển khác thuộc Cấm Hải. Nơi này là địa bàn của tộc Giác Sa, đồng minh của Thất Huyết Đồng, một quốc gia của những người Tí Hon. Không khí trên đảo rất ôn hòa, tĩnh lặng, khác hẳn sự hung bạo thường thấy của Cấm Hải. Nhưng năng lực thực chiến của tộc nhân nơi đây cực kỳ đáng gờm nhờ tài nghệ chế tạo khôi lỗi đỉnh cao. Sau khi đến nơi, Hứa Thanh tìm mua bản đồ địa hình để tìm kiếm một khu vực tuyệt đối yên tĩnh, bởi quá trình bứt phá giới hạn của hai trợ thủ sẽ phải đối mặt với thử thách thiên kiếp dữ dội. Sau đó, hắn chọn một đảo mỏ hoang vắng, tiến sâu vào lòng đất và giải bột phòng hộ xung quanh. Lượng dị chất dồi dào tại đây đã cung cấp nguồn năng lượng khổng lồ cho Cái Bóng. Trước tiên, hắn quyết định hỗ trợ Cái Bóng tiến hành đột phá trước và đích thân canh phòng xung quanh, nhằm đề phòng rủi ro biến chất sau khi tăng tiến sức mạnh. Hứa Thanh cũng đã bố trí các biện pháp kiểm soát chặt chẽ. Thấy vậy, Du Linh Tử nảy sinh tâm lý lo lắng vì sợ bị tụt lại phía sau và giảm đi tầm ảnh hưởng.
quyết không để bản thân bị lãng quên, lão cũng dốc toàn lực để bứt phá cùng thời điểm với cái bóng. Ngay lập tức, từ bên trong hắc thiêm tỏa ra từng luồng sương mù dày đặc, kèm theo những tia chớp lập lòe. Pháp môn tu luyện của Du Linh Tử có tên là Thái Âm Lôi Linh Biến, cần mượn lôi điện sinh ra trong cơ thể để tẩy lễ hồn phách, cuối cùng chuyển hóa thành lôi linh thể. Liệu rằng hai con pet này có thành công đột phá hay không? Theo các bạn thì ai sẽ là người thành công thăng cấp trước? Để lại ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!